khi mùa thu tới, bao trái tim vương màu xanh mới. Em cứ hẹn, nhưng em đừng đến nhé, để lòng buồn tôi dạo phố một mình. Những câu hát từ mùa thu cho em nhẹ nhàng như một làn gió, nhưng lại mang trong mình sức sống bền bỉ đến nửa thế kỷ. Và đằng sau những giai điệu ấy là một người nhạc sĩ mà cả đời chỉ viết về tình yêu, thứ tình yêu vĩnh cửu mà ông dành cho duy nhất một người phụ nữ. Nhưng, nghịch lý thay, ông lại chọn rời xa ánh đèn sân khấu, từ bỏ sự nghiệp đang ở đỉnh cao để sống một cuộc đời lặng lẽ, ẩn mình suốt gần 50 năm trên đất Mỹ. Người nhạc sĩ ấy là Ngô Thụy Miên, tác giả của hàng loạt tình khúc bất hủ như Mùa thu cho em, Niệm khúc cuối, Áo lụa Hà Đông, Riêng một góc trời. Ông được xem là một trong những nhạc sĩ tài hoa và lãng mạn nhất của tân nhạc Việt Nam trước 1975. Nhưng ít ai biết rằng cuộc đời ông là một hành trình của sự lựa chọn. Giữa âm nhạc và tình yêu, giữa hào quang và sự bình yên, giữa tiếng vỗ tay của hàng triệu khán giả và tiếng nói thì thầm của chỉ một người. Vì sao một nhạc sĩ từng được cả Sài Gòn say đắm lại lặng lẽ biến mất? Liệu ông có tiếc nuối khi rời xa âm nhạc? Cuộc sống của một thiên tài khi không còn sáng tác sẽ như thế nào? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi qua từng trang ký ức, từ tuổi thơ êm đềm bên hiệu sách Thanh Bình ở Hải Phòng đến những năm tháng rực rỡ trên sân khấu Sài Gòn, rồi hành trình vượt biển đầy sóng gió, và cuối cùng là những năm tháng ẩn dật nhưng bình yên bên người vợ, đã trở thành nàng thơ bất tử. Trước khi bắt đầu, nếu bạn yêu mến những câu chuyện hoài niệm và muốn đồng hành cùng Hào Quang một thời, hãy nhấn like, đăng ký kênh và để lại cảm nghĩ của mình bên dưới. Giờ thì, hãy cùng tôi trở lại gần 80 năm trước khi một cậu bé ở Hải Phòng bắt đầu hành trình trở thành người viết tình ca cho cả một thế hệ. Ngô Quang Bình, cái tên khai sinh của nhạc sĩ Ngô Thụy Miên, cất tiếng khóc chào đời vào ngày 26 tháng 9 năm 1948 tại thành phố Cảng Hải Phòng. Khi ấy, nơi đây vẫn còn đậm nét cổ kính của một đô thị ven biển Bắc Bộ. Với những con phố nhỏ rợp bóng cây, những buổi sáng làn sương mỏng vấn vít trên mặt sông Tam Bạc, và tiếng còi tàu ngân dài từ cảng, như một bản nhạc mở đầu cho tuổi thơ của cậu bé. Gia đình ông thuộc tầng lớp trí thức, và cha mẹ đã mở nhà sách Thanh Bình, một địa chỉ quen thuộc của giới yêu văn chương đất cảng. Trong không gian ngập tràn sách báo, giấy in mới, mùi mực thơm, cậu bé Bình đã lớn lên giữa những trang thơ, những cuốn tiểu thuyết và những bản nhạc in từ Sài Gòn, Hà Nội gửi ra. Hồi ức tuổi thơ của ông là những buổi chiều ngồi bên quầy sách, lật từng trang, nghe cha say sưa kể chuyện về các nhà văn, nhà thơ, và để mặc tâm trí phiêu du theo tiếng đài phát thanh vang lên những ca khúc của Phạm Duy, Văn Cao, Đoàn Chuẩn, Từ Linh. Tiếng piano, tiếng guitar vẳng ra từ một quán cà phê gần đó, hòa vào mùi mặn mòi của gió biển, gieo vào tâm hồn non trẻ một tình yêu âm nhạc vừa bản năng vừa sâu đậm. Đầu thập niên 1950, biến động thời cuộc đưa gia đình ông rời Hải Phòng, vào định cư ở Sài Gòn. Họ tiếp tục mở nhà sách Thanh Bình trên đường Phan Đình Phùng, nay là đường Nguyễn Đình Chiểu. Con đường rợp bóng me vàng, nơi những buổi trưa nắng vẫn phảng phất mùi sách mới, hòa với hương hoa sữa từ xa. Cậu bé Bình trở thành học sinh của trường Trung học Nguyễn Trãi, nơi tập trung nhiều học sinh giỏi và cũng là mảnh đất màu mỡ để chàng trai nuôi dưỡng đam mê văn học và âm nhạc. Nhưng phải đến khi bước vào Trường Quốc gia âm nhạc Sài Gòn, Ngô Quang Bình mới thực sự đặt những viên gạch đầu tiên cho sự nghiệp âm nhạc. Ông học vĩ cầm với giáo sư Đỗ Thế Việt, một người nghiêm khắc nhưng tận tâm, từng bắt ông lặp đi lặp lại một đoạn nhạc hàng chục lần chỉ để đạt được sự tinh tế của từng nốt. Song song đó, ông học nhạc Pháp với giáo sư Hùng Lân. Vị thầy đã giúp ông hiểu rằng một bản nhạc hay không chỉ cần giai điệu đẹp mà còn phải có cấu trúc chặt chẽ như một bài thơ hoàn chỉnh. Chính tại ngôi trường này, giữa những buổi tập đàn, những giờ học lý thuyết âm nhạc, định mệnh đã đưa ông gặp Đoàn Thanh Vân, cô gái có đôi mắt sáng và nụ cười nhẹ như một làn gió, con gái của diễn viên Đoàn Châu Mậu. Ngay từ buổi trò chuyện đầu tiên, ông đã cảm nhận được một sự đồng điệu khó lý giải. Giữa một Sài Gòn sôi động, họ chia sẻ với nhau về thơ, về nhạc, về những giấc mơ còn dang dở. Tình yêu ấy ban đầu chỉ là những lần đưa nhau về trên con phố Phan Đình Phùng rợp bóng, là những tấm thiệp nhỏ kẹp trong sách, là những lần lặng lẽ ngồi nghe nhạc bên nhau. Nhưng chẳng ai ngờ, đó sẽ là mối tình duy nhất, kéo dài cả đời người,
và là nguồn cảm hứng bất tận cho hàng chục ca khúc về sau. Sài Gòn những năm 1960 là một trung tâm văn hóa, nơi âm nhạc phương Tây giao hòa cùng giai điệu Việt Nam, tạo nên một không khí sôi động chưa từng có. Trong các phòng học, tiếng vĩ cầm của Bình vang lên hòa cùng tiếng piano, tiếng kèn, như thể mỗi buổi tập là một buổi hòa nhạc thu nhỏ. Ông không chỉ học kỹ thuật mà còn học cách thở cùng âm nhạc, một kỹ năng sẽ theo ông suốt đời. Và giữa tất cả những thanh âm đó, tiếng nói và ánh mắt của Thanh Vân vẫn là giai điệu mà ông yêu nhất. Chính từ môi trường ấy, với nền tảng văn hóa phong phú từ gia đình cùng tình yêu vừa chớm nở, một chàng trai trẻ đã bắt đầu viết những giai điệu đầu tiên của đời mình. Những giai điệu rồi sẽ trở thành bất tử. Những năm đầu thập niên 1960, khi mới bước sang tuổi 15, Ngô Quang Bình, lúc đó vẫn chưa lấy bút danh Ngô Thụy Miên, đã bắt đầu thử viết những giai điệu đầu tiên. Năm 1963, ông nghiêm túc đặt bút sáng tác và chỉ 2 năm sau, vào tháng 2 năm 1965, ca khúc Chiều nay không có em ra đời. Đây không chỉ là một bản tình ca non trẻ, mà còn là lời tự sự của một tâm hồn đã biết rung động và biết nhớ nhung. Bài hát nhanh chóng lan truyền trong giới sinh viên, học sinh Sài Gòn lúc bấy giờ. Những buổi sinh hoạt văn nghệ ở giảng đường, những tối hội diễn ở trường trung học, giai điệu của Chiều nay không có em vang lên, giản dị mà đầy cảm xúc. Chính sự đón nhận nồng nhiệt này đã tiếp thêm cho ông niềm tin rằng con đường âm nhạc là lối đi không thể quay đầu. Năm 1969, Ngô Quang Bình cho ra đời tập nhạc tình khúc Đông Quân, in Roneo và phát hành tại Sài Gòn. Đông Quân là bút hiệu đầu đời của ông, trước khi đổi sang cái tên Ngô Thụy Miên. Tập nhạc này đánh dấu một bước ngoặt quan trọng. Những sáng tác như Dáng Ngọc, Mùa thu này cho em, sau đổi thành Mùa thu cho em, Gọi nắng, sau đổi là Giọt nắng hồng, Dấu vết tình yêu, sau đổi là Dấu tình sầu, Cho những mùa thu, sau đổi là Thu trong mắt em, đều mang một phong cách rất riêng, lãng mạn, sang trọng và tinh tế. Trong từng giai điệu, người ta nghe thấy cả một bầu trời mùa thu với nắng nhẹ, lá vàng và những cuộc tình thanh xuân vừa dịu dàng vừa day dứt. Cũng trong giai đoạn này, Ngô Thụy Miên bắt đầu phổ thơ của nhà thơ Nguyên Xà, một cuộc gặp gỡ nghệ thuật mà kết quả là những ca khúc trở thành huyền thoại. Áo lụa Hà Đông, Paris có gì lạ không em, tuổi 13. Thơ của Nguyên Sa vốn đã đầy chất tình, khi vào nhạc của Ngô Thụy Miên lại càng như khoác thêm một lớp áo mềm mại, quyến rũ. Chỉ cần nghe Áo lụa Hà Đông, người ta như thấy cả một Hà Nội thuở xưa hiện ra trong tiếng thở dài của tà áo, trong từng nốt nhạc như ngón tay khẽ chạm lên lụa mỏng. Từ năm 1970 đến 1975, song song với việc sáng tác, Ngô Thụy Miên làm kiểm soát viên không lưu tại sân bay Tân Sơn Nhất, một công việc đòi hỏi sự tập trung tuyệt đối và bản lĩnh vững vàng. Nhưng âm nhạc chưa bao giờ rời khỏi ông. Ngoài giờ làm việc, ông đảm nhận vai trò trưởng ban nhạc luân phiên tại Đài Phát thanh Quân đội. Tại đây, ông có cơ hội làm việc với nhiều ca sĩ nổi tiếng, chỉ huy dàn nhạc và đưa những sáng tác mới đến gần hơn với công chúng. Đỉnh cao của thời kỳ này là năm 1974, khi ông thực hiện băng nhạc đầu tay Tình ca Ngô Thụy Miên, tuyển tập 17 tình khúc được viết từ 1965 đến 1972. Băng nhạc quy tụ một dàn danh ca lừng lẫy: Khánh Ly, Duy Trác, Thái Thanh, Lệ Thu, Thanh Lan, Duy Quang. Mỗi giọng ca mang đến một sắc thái khác nhau, nhưng tất cả đều thấm đẫm tinh thần lãng mạn đặc trưng của Ngô Thụy Miên. Băng nhạc ngay lập tức trở thành hiện tượng, được giới yêu nhạc săn tìm, và nhiều bài hát trong đó nhanh chóng vượt ra khỏi biên giới của một sản phẩm âm nhạc để trở thành ký ức tập thể của một thế hệ. Sài Gòn trước 1975 là một thành phố không ngủ, nơi ánh đèn của những phòng trà rực sáng mỗi tối và tiếng hát của những danh ca vang lên cùng tiếng đàn piano, guitar, contrabass. Trong khung cảnh ấy, nhạc của Ngô Thụy Miên vang lên như một khoảng lặng dịu dàng, một chốn trú ngụ cho những trái tim đang yêu hoặc đã từng yêu. Những đêm nhạc của ông không ồn ào mà đắm sâu, không rực rỡ ánh đèn màu mà lung linh như ngọn nến trong căn phòng nhỏ. Khán giả đến không chỉ để nghe nhạc mà để tìm thấy chính mình trong từng câu hát. Chỉ trong vòng một thập niên, từ một chàng trai trẻ yêu âm nhạc, Ngô Thụy Miên đã trở thành một trong những nhạc sĩ được yêu mến nhất miền Nam. Nhưng rồi, khi đang ở đỉnh cao, một biến cố lịch sử đã cuốn ông và cả thế hệ nghệ sĩ vào một ngã rẽ không ai ngờ tới. Ngày 30 tháng 4 năm 1975,
Sài Gòn đổi thay chỉ trong một buổi sáng, và cùng với nó là cả số phận của hàng triệu con người. Với Ngô Thụy Miên, đó không chỉ là biến cố chính trị, xã hội, mà còn là cú đánh chí mạng vào cuộc đời riêng. Trước đó, ông và Đoàn Thanh Vân đã tái hợp vào năm 1973 sau quãng thời gian xa cách và dự định sẽ tổ chức lễ cưới. Nhưng trong những ngày đầu biến động, gia đình Thanh Vân buộc phải di tản sang Hoa Kỳ. Còn ông, vì hoàn cảnh và trách nhiệm, ở lại Sài Gòn. Cuộc chia ly diễn ra vội vã, không kịp một lời hẹn ngày trở lại, để lại phía sau một khoảng trống khó lấp đầy. Sự đổ vỡ ấy, cộng với không khí u ám bao trùm thành phố, khiến Ngô Thụy Miên lặng lẽ hơn bao giờ hết. Không còn những buổi phòng trà ấm cúng, không còn đài phát thanh quân đội, không còn những tối thức trắng bên cây đàn để kịp bản thu mới. Nhưng chính trong khoảng lặng ấy, tình yêu và nỗi nhớ đã kết tinh thành một ca khúc đặc biệt. Em còn nhớ mùa xuân. Bài hát ra đời như một bức thư tình gửi đi trong khoảng không vô tận, dành riêng cho Thanh Vân, người mà ông không biết bao giờ mới gặp lại. Lời ca vừa dịu dàng vừa day dứt, gói trọn cảm giác mong manh của tình yêu trong thời loạn. Không lâu sau, Ngô Thụy Miên quyết định rời Việt Nam. Ông vượt biên và trải qua 6 tháng tại đảo Pulau Bidong của Malaysia, một trạm rừng tạm bợ nhưng lại in sâu trong ký ức của hàng vạn người Việt tha hương. Cuộc sống nơi trại tị nạn khắc nghiệt, thiếu thốn, nhưng trong trái tim ông vẫn le lói niềm hy vọng duy nhất, được gặp lại Thanh Vân. Tháng 4 năm 1979, ông được một nước thứ ba bảo lãnh sang Montreal, Canada. Ở San Diego, Hoa Kỳ, Thanh Vân nhận tin người yêu đã đến được Canada. Không chần chừ, bà lập tức bay sang để nối lại cuộc tình đã bị chia cắt bởi thời cuộc. Cuộc hội ngộ sau nhiều năm xa cách ấy chắc chắn là một trong những khoảnh khắc sâu đậm nhất trong đời ông. Giữa đất khách, hai người nắm tay nhau như thể chưa từng có cuộc chia ly. Năm 1979, họ cùng về San Diego, rồi sau đó chuyển lên quận Cam, California. Một năm sau, vợ chồng ông rời đến Olympia, bang Washington, nơi họ bắt đầu một cuộc sống hoàn toàn mới. Thế nhưng, từ đây, âm nhạc của Ngô Thụy Miên bắt đầu rơi vào khoảng lặng. Năm 1980, ông chọn làm việc trong ngành điện toán cho trường UCLA, một hướng đi tưởng chừng xa lạ với một người đã sống bằng âm nhạc. Không còn những đêm diễn, không còn các buổi phòng thu, ông dần rút khỏi đời sống nghệ thuật, chỉ sáng tác rải rác vài bài hát mới. Vì sao một người từng sống để viết nhạc lại rời xa âm nhạc? Có lẽ câu trả lời nằm ở cả hai chữ bình yên. Sau những năm tháng biến động, lưu lạc, Ngô Thụy Miên dường như nhận ra rằng thứ quý giá nhất không phải là tiếng vỗ tay của hàng ngàn khán giả, mà là ánh mắt của một người vợ chờ mình về mỗi chiều. Âm nhạc vẫn ở đó, nhưng không còn là nghề, không còn là cuộc đua. Nó trở thành một phần thầm kín, như một góc trời riêng chỉ ông và người bạn đời mới có thể bước vào. Dĩ nhiên, với người yêu mến ông, đây là một sự tiếc nuối. Nhiều người tin rằng nếu tiếp tục sáng tác, Ngô Thụy Miên có thể để lại cho đời nhiều hơn 70 ca khúc. Nhưng với chính ông, lựa chọn ấy không phải là mất mát, mà là một cách giữ cho âm nhạc nguyên vẹn. Khi không bị ràng buộc bởi áp lực thị trường, mỗi ca khúc ra đời là một đứa con tinh thần tự do, không bị pha tạp. Trong suốt những năm 1980 và đầu 1990, ông sống gần như ẩn dật, chỉ thỉnh thoảng xuất hiện trong vài chương trình âm nhạc hải ngoại. Cho đến khi riêng một góc trời ra đời năm 1996, khán giả mới nhận ra ông vẫn còn đó, chỉ là đứng lặng ở phía sau. Năm 2005, Mưa trên cuộc tình tôi tiếp tục được đón nhận nồng nhiệt, chứng minh rằng dù lặng im bao lâu, âm nhạc của Ngô Thụy Miên vẫn có sức hút riêng không thể nhầm lẫn. Có lẽ, Ngô Thụy Miên hiểu rằng trong đời một nghệ sĩ có lúc cần rực rỡ và có lúc cần lùi lại. Ông đã từng là tiếng hát của cả một thế hệ, và khi rời xa, ông vẫn giữ nguyên được hình ảnh đẹp nhất của mình trong lòng công chúng. Một nhạc sĩ tài hoa, lãng mạn và trung thủy tuyệt đối với cả tình yêu lẫn nghệ thuật. Sau khi tái ngộ và về chung một mái nhà, Ngô Thụy Miên và Đoàn Thanh Vân bắt đầu hành trình mới ở xứ người. Những năm đầu, họ sống tại San Diego, thành phố biển miền Nam, California, với những buổi sáng nắng dịu và hương muối mặn của Thái Bình Dương. Nhưng San Diego chỉ là điểm dừng chân tạm thời. Không lâu sau, họ chuyển về quận Cam, nơi cộng đồng người Việt đông đúc, đầy những âm thanh và hương vị gợi nhớ quê hương. Dẫu vậy, Ngô Thụy Miên không hòa mình vào đời sống âm nhạc hải ngoại như nhiều đồng nghiệp, mà vẫn chọn đứng ngoài vòng xoáy của sân khấu và phòng thu. Năm 1980, hai vợ chồng rời lên Olympia,
Washington, một thành phố yên tĩnh, rợp cây xanh, cách xa những ánh đèn náo nhiệt. Ở đây, ông bắt đầu làm việc trong lĩnh vực điện toán cho trường UCLA, một công việc ổn định nhưng ít liên quan đến âm nhạc. Có lẽ chính sự tách biệt này giúp ông giữ cho tâm hồn mình bình lặng, để khi âm nhạc trở lại, nó vẫn nguyên vẹn nét tinh tế ban đầu. Suốt thập niên 1980, tên tuổi Ngô Thụy Miên hầu như vắng bóng trên các sân khấu. Nhưng bước sang những năm 1990, ông bất ngờ cho ra đời những ca khúc mới, giải rác nhưng vẫn khiến người yêu nhạc say đắm. Năm 1996, riêng một góc trời xuất hiện, một bản tình ca đầy chất tự sự, vừa như nỗi nhớ, vừa như lời tạm biệt một thời. Giọng ca Doan đưa bài hát đến trái tim hàng vạn khán giả, khẳng định rằng dù xa âm nhạc, ông vẫn là bậc thầy của giai điệu lãng mạn. Năm 2000, Mưa trên cuộc tình tôi tiếp tục làm nức lòng người nghe. Bài hát là sự pha trộn giữa nỗi buồn man mác và nét đẹp kiêu sa của âm nhạc thập niên trước, khiến nhiều người nhận xét Ngô Thụy Miên đã không còn sáng tác nhiều, nhưng mỗi bài đều là một viên ngọc quý. Cả giới chuyên môn lẫn khán giả đều đồng thuận gọi ông là một nhạc sĩ tài hoa đích thực. Không chạy theo số lượng, chỉ chọn sáng tác khi cảm xúc thật sự dâng trào. Dù sống ẩn dật, ông vẫn được nhắc đến và vinh danh. Trung tâm Thúy Nga đã thực hiện những chương trình đặc biệt như Paris by Night 21, Tình ca Ngô Thụy Miên và Paris by Night 66, Người tình và quê hương, đưa lại những sáng tác bất hủ của ông lên sân khấu hải ngoại để thế hệ sau tiếp tục được thưởng thức. Trong tất cả những gì Ngô Thụy Miên gìn giữ, tình yêu với Đoàn Thành Vân là sợi chỉ đỏ xuyên suốt. Bà không chỉ là người bạn đời, mà còn là nàng thơ duy nhất trong cuộc đời ông. Từ Em còn nhớ mùa xuân của những ngày xa cách, đến riêng một góc trời của quãng đời bình yên, hình bóng bà luôn thấp thoáng trong từng giai điệu. Không ồn ào phô trương, họ sống một cuộc hôn nhân giản dị nhưng bền chặt. Như chính cách ông vẫn chọn để giữ âm nhạc của mình, nguyên vẹn và tinh khiết. Nhiều khán giả từng nói, nghe nhạc Ngô Thụy Miên là cảm giác được bước vào một căn phòng nhỏ, nơi ngoài kia gió vẫn thổi, mưa vẫn rơi, nhưng bên trong là hai người ngồi đối diện nhau, im lặng mà hiểu nhau đến tận cùng. Và có lẽ, đó chính là hình ảnh đẹp nhất của cuộc đời ông sau biến cố. Không còn là tiếng reo hò của sân khấu, nế, mà là tiếng cười nhẹ nhàng của người vợ mỗi khi ông chơi vài nốt đàn trong căn nhà nhỏ ở Olympia. Ngô Thụy Miên, người nhạc sĩ đã bước ra từ những con phố rợp bóng me của Sài Gòn xưa, mang theo trong tim những giai điệu mùa thu, đã để lại cho đời một kho tàng tình ca sang trọng và tinh tế. Ông tài hoa, nhưng chưa bao giờ ồn ào, kín tiếng, nhưng mỗi ca khúc của ông lại vang vọng như lời tự tình bất tử. Hơn nửa thế kỷ qua, âm nhạc của Ngô Thụy Miên vẫn là chốn trú ẩn cho những trái tim yêu đương, nơi người ta có thể tìm lại chính mình trong một chiều mưa hay một buổi hoàng hôn đầy gió. Nhưng nếu âm nhạc của ông thắp sáng cả thành phố, thì trái tim ông chỉ giữ ánh sáng cho một ô cửa sổ duy nhất, nơi có hình bóng Đoàn Thành Vân. Suốt một đời, ông chọn yêu một người, viết nhạc cho một người, và cuối cùng chọn bình yên bên người đó thay vì tiếp tục đứng giữa ánh đèn sân khấu. Có lẽ chính sự lựa chọn ấy đã khiến ông trở thành một nhân vật vừa huyền thoại vừa bí ẩn. Một nghệ sĩ biết dừng lại khi đang ở đỉnh cao để giữ cho mọi kỷ niệm luôn đẹp nhất. Phải chăng sự bình yên bên một người quan trọng hơn mọi ánh hào quang? Phải chăng có những nghệ sĩ không cần hàng trăm bài hát để khắc tên mình, mà chỉ cần một vài ca khúc đủ để trở thành một phần ký ức của cả một thế hệ? Ngày hôm nay, dù ở đâu, những giai điệu như Mùa thu cho em, Niệm khúc cuối, Áo lụa Hà Đông, Riêng một góc trời vẫn tiếp tục được ngân lên như thể thời gian không thể chạm đến. Và có lẽ đó chính là minh chứng rằng một người nghệ sĩ thực sự vĩ đại không phải là người xuất hiện nhiều nhất, mà là người để lại dấu ấn sâu nhất. Nếu bạn từng nghe nhạc Ngô Thụy Miên và tìm thấy trong đó một góc riêng của mình, hãy để lại một bình luận chia sẻ ký ức ấy. Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh Hào Quang một thời để cùng tôi tiếp tục hành trình trở lại những năm tháng vàng son, nơi mà âm nhạc không chỉ vang lên để nghe, mà còn để sống cùng trái tim của chúng ta.